Như vậy là tôi đã kết hợp 15 cỗ máy nhỏ thành 3 cỗ máy. Và ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu hợp thể thành Die-Ruger 15 nhé. Wow, 15 cỗ máy tạo thành một siêu robot. Trước tiên hết là với Kuruger này các bạn nhé. Chúng ta sẽ tháo cái phần này ra. Và lưu ý, khi chúng ta tháo thì chúng ta nắm ngay cái phần đít máy bay này chúng ta bật ra. Vì cái hướng dẫn là như thế, nó sẽ đúng cái chiều hơn. Và cái phần bánh này chúng ta sẽ xoay lại các bạn nhé. Xoay lại như thế này. Và rồi, tạm ổn, chúng ta để qua một bên. Tiếp đến là cái phần Rig Ruler này. Chúng ta sẽ tách các phần nó ra nhé. Đây. Đây. Và tiếp đến là tới phần hay ho nè các bạn. Chúng ta sẽ mở cái nắp này ra. Cái nắp màu trắng nè các bạn. Mở ra như thế này. Và mở ra như thế này. Rồi sau đó chúng ta sẽ trượt vào. Các bạn xem nhé. Trượt vào. Trượt vào. Và chúng ta mở hai cái phần này lên. Nó là cái phần hông của robot đó các bạn. Và đây là những cái phần giáp hông nè. Chúng ta sẽ bẻ cái chốt này xuống. Nhận ra không? Đây chính là cái khớp háng đó các bạn. Lý do vì sao tôi nói ở bên ngoài này nó đa phần là bằng nhựa nhưng mà nó vẫn nặng. Vì cái phần khớp ở bên trong bằng kim loại. Và cái phần khớp này nó rất là quan trọng các bạn nhé. Cái phần khớp háng kết nối giữa chân và thân nó chịu những cái lực rất là lớn. Cho nên nó phải bằng kim loại như thế này thì nó mới chịu được các bạn à. Chứ nếu ở đây bằng nhựa thì nó sẽ rất là dễ gãy. Và chúng ta xoay các phần này lại với nhau thôi. Và ở trên đây nó sẽ có một cái nắp nữa. Cái phần này nè các bạn. Chúng ta sẽ mở cái nắp này ra như thế này. Đấy, thấy không? Và chúng ta trượt vào. Cái lỗ này chính là cái chỗ kết nối với phần thân trên đó các bạn. Rồi, ok, chúng ta sẽ để qua một bên các bạn nhé. Còn riêng về cỗ máy này thì xếp chốt lại thôi. Và chúng ta để qua một bên. Tương tự, cái này cũng vậy. Xếp chốt lại và để qua một bên. Tiếp đến là cái phần này. Chúng ta sẽ tháo nó ra. Đấy, tháo ra. Và chúng ta sẽ tháo nó ra. Ok. Và rồi, ta sẽ bóp cái chốt này lại nè các bạn. Bóp cái phần này lại. Đấy. Và tiếp đến là cái phần này. Cái phần này ta sẽ đẩy vào các bạn nhé. Đẩy vào như thế này. Và các bạn có thắc mắc không là khi chúng ta đẩy vào và chúng ta kết nối với cái phần thân đó các bạn thì nó có bị khục khịch không? Và xin thưa với các bạn rằng nó không hề bị khục khịch các bạn nhé. Nó sẽ có một cái cơ chế ở bên trong. Và khi chúng ta đẩy vào là nó sẽ khóa lại. Chúng ta rút nó sẽ không ra nữa các bạn thấy không? Lúc đầu tôi cũng rất là thắc mắc là khi mà trượt cái phần này vào thì nó sẽ bị khục khịch. Tại vì cơ chế trượt mà nó không có cái gì khóa thì nó sẽ bị khục khịch, nó sẽ bị tuột ra do cái phần chân quá nặng. Nhưng không, Bandai đã tính hết rồi các bạn à. Nó đã có một cái chốt và giữ lại rất cứng. Và khi mà chúng ta cần tháo cái mũi ra thì chúng ta cần phải nhấn vào đây nè các bạn. Đây chính là cái nút chốt luôn. Chúng ta sẽ nhấn vào và kéo ra mới được. Và khi mà chúng ta đẩy cái mũi xuống nè thì cái nút giữ của nó chẹt lại luôn. Đó, rất là hay các bạn. Và tiếp đến là chúng ta sẽ mở cái phần này ra. Mở ra. Và chúng ta sẽ xoay cái phần này ra nè các bạn. Và đẩy cái nắp này lại. Mở ra. Wow. Rồi, như thế là tạm ổn nhé. Chúng ta sẽ để qua một bên. Còn cái phần này cũng như thế thôi. Chúng ta sẽ bóp vào. Và cái đầu này nè, cái mũi đầu này nè, ta sẽ đẩy vào. Kết cấu của nó, cấu trúc của nó là y chang nhau thôi các bạn. Và mở ra. Và cái nắp này nè, chúng ta xếp vào. Và sau đó chúng ta sẽ bẻ cái phần này ra. Và đẩy nắp lại. Xong một phần. Còn cái phần này nè các bạn, thì chúng ta sẽ bắt đầu nhé. Để ý cái tháp anten của nó nè. Ta sẽ xếp cái cánh của nó lại. Nó có hai cánh nhỏ nè. Và chúng ta sẽ gập cái phần này xuống. Rồi sau đó chúng ta đẩy vào. Quá sức là tuyệt vời luôn các bạn. Nó đã trở thành cái phần bụng rồi. Và bây giờ chúng ta để ý nhé. Cái phần mà nó có thể bẻ như thế này là nó phải nằm ở trên. Còn cái phần mà nó xoay như thế này là nó sẽ nằm ở phần bên dưới. Để xoay cái phần hông của robot đó các bạn. Còn cái phần này là để nó gập duỗi cái bụng của nó. Để ý nhé, phải là chiều như thế này. Và đây sẽ là cái phần chân phải của nó nè. Và đây sẽ là cái bàn chân phải của nó. Các bạn để ý nhé, nó rất là hay luôn. Ở đây nó sẽ có một cái lỗ vuông nè các bạn thấy không? Và khi chúng ta để cái bánh xe như thế này thì nó sẽ không có cái chốt. Và khi mà chúng ta bóp cái phần bánh xe vào, bóp vào thì cái chốt của nó sẽ nhô lên. Thì cái chốt nhô lên là để nó khóa lại cái khớp kết nối đó các bạn. Cái khớp này trượt vào nè. Bây giờ tôi sẽ làm lại cho các bạn xem nhé. Tôi sẽ mở cái phần bánh xe xuống.
Và khi mở xuống thì nó đã mất cái chốt rồi. Và bây giờ tôi sẽ trượt cái phần khớp này vào nhé. Và các bạn lưu ý thôi, cẩn thận, vì cái phần xe này là cái phần die cast kim loại, nó được sơn, cho nên nếu chúng ta làm mạnh bạo, nó va chạm thì nó sẽ rất dễ bị chóc chạy sơn các bạn nhé. Cẩn thận chỗ này và trượt vào. Đấy, khi mà chúng ta đã trượt vào đúng vị trí rồi mà chúng ta không bóp cái bánh xe lại thì nó sẽ dễ bị trượt ra. Các bạn thấy không? Nó dễ bị mất cái vị trí đó. Và bây giờ tôi sẽ trượt lại nhé. Trượt lại. Và bây giờ tôi sẽ bóp cái phần bánh xe này lên. Đó, bóp lên là nó đã khóa lại luôn rồi các bạn. Chúng ta sẽ không tháo ra được nữa. Thiết kế của Bandai cực kỳ hay. Và cái phần bánh xe đó các bạn, khi mà nó đã xẹp xuống như thế này rồi thì nó đã chạm tới cái đáy của cái xe luôn, thì nó sẽ không còn bị di chuyển nữa, nó sẽ không còn chạy nữa. Nếu như bánh xe nó chạy mà trên một cái con robot nó nặng như thế này thì nó dễ bị mất thăng bằng, nó dễ bị ngã. Và đây là cách giải quyết rất là tuyệt vời luôn của Bandai. Và như thế là một chân đã xong rồi nè các bạn. Tiếp đến là cái chân trái của nó thì cũng như thế thôi, cùng một cách. Và chúng ta sẽ trượt vào, cẩn thận thôi. Trượt vào và bóp 4 cái bánh xe nó lại cho nó sập vào bên trong là nó giữ lại rồi. Như thế là xong cái chân trái nhé. Bây giờ ta sẽ quay lại với cái phần này là các bạn. Nó sẽ có một cái nắp nè. Chúng ta sẽ mở cái nắp này ra. Mở ra. Và cũng tương tự như các cỗ máy kia là ta sẽ trượt cái nắp vào bên trong. Nó sẽ giấu luôn cái nắp và lòi ra cái lỗ để kết nối các phần lại với nhau. Và cái đầu này chúng ta nên tháo nó ra đi, vì khi mà chúng ta lắp cái phần thân vào, nó chung một cái cơ chế, khi lắp phần thân là cái đầu nó sẽ bung ra. Nè các bạn, nó có cái nút nè, nút đỏ nè. Khi mà chúng ta muốn tháo cái đầu ra thì chúng ta không thể nào mà giật ra được các bạn nhé. Chúng ta bấm vào cái nút đỏ, nó sẽ có một cái lò xo đẩy cái đầu lên. Đây các bạn để ý nhé. Đó. Và khi mà chúng ta tháo cái đầu ra rồi thì chúng ta sẽ gắn cái phần thân này vào. Nè các bạn, gắn vào. Và chúng ta gắn cái đầu lại. Như thế thì nó sẽ không bị bung rời. Còn nếu như chúng ta để cái đầu sẵn nằm ở trong đây và chúng ta gắn phần thân vào thì nó sẽ đẩy cái đầu bay lên đó các bạn. Rồi, và tiếp đến là ta sẽ gắn cái phần này vào. Gắn vào. Và các bạn lưu ý nhé, để tháo cái phần thân này với phần thân này thì chúng ta nhấn nút đỏ. Và để tháo cái đầu ra khỏi cái thân thì cũng nhấn nút đỏ. Còn để tháo cái phần bụng ra cái phần hông thì nó có một cái nút ở đằng sau này nè các bạn. Cái nút này nè, chúng ta phải nhấn vào cái nút thì nó mới tuột ra rất là dễ dàng. Nó có một cái chốt bên trong nè, nhấn cái nút thì cái chốt nó bung ra. Còn nếu không thì chúng ta giật, nó sẽ rất dễ gãy cái chốt ở bên trong các bạn nhé, vì cái chốt ở bên trong nó bằng nhựa. Như thế là nó đã khóa hết tất cả rồi. Và bây giờ ta sẽ kết nối hai chân lại thôi. Ở bên trong này, bên trong cái mũi này nè, nó sẽ có hai cái cánh hình tròn. Và chúng ta đẩy vào thì nó có cái lò xo giữ hai cái cánh đó, nó sẽ kẹp lại cái chỗ này nè các bạn. Đẩy vào. Đó, như thế là rất là ok rồi, cứng rồi, cứng ngắc luôn á. Nhưng mà các bạn biết không, dở là dở ở chỗ này đây. Chúng ta đẩy vào được nếu như ở những cái phần này nó có cái chốt để chúng ta bấm khóa giữ lại, thì ở đây nó không có các bạn à. Riêng cái chốt chỗ này nó không có, mà cái phần này thì nó lại bằng kim loại, mà hai cái lá ở bên trong này nó lại bằng nhựa các bạn à. Nếu như chúng ta tháo ra gắn vào hoài thì nó sẽ dễ bị gãy, dễ bị mòn hai cái lá nhựa ở bên trong. Và tôi nghĩ rằng tại sao Bandai nó lại không làm cái nút để chúng ta bấm ta? Nó nên có một cái nút để chúng ta bấm, để hai cái lá nó mở ra rồi chúng ta trượt ra. Chứ chúng ta không có cái nút gì hết và chúng ta trượt ra thì nó rất dễ bị hư hai cái lá đó. Đây là một điểm mà tôi lưu ý đến các bạn nhé khi chơi, và nên hạn chế tháo ráp ở hai cái chỗ này. Rồi, như thế là chúng ta đã xong cái phần thân. Bây giờ chúng ta sẽ kết nối hai cái phần tay lại với nhau nhé. Đây là cái chiếc màu xanh và nó sẽ là tay phải. Và các bạn lưu ý nhé, rất nhiều bạn sẽ dễ bị lẫn lộn, vì cái phần chân của nó là cái chiếc màu đỏ sẽ kết hợp với cái chiếc có chi tiết màu đỏ như thế này. Nó trên với dưới là nó sẽ có một cái tông màu, nhưng riêng tay thì nó là bị ngược lại các bạn à. Tôi cũng không hiểu tại sao. Cái phần cẳng tay ở trên thì nó là màu đỏ, chiếc máy bay màu đỏ, nhưng mà cái phần cẳng tay ở dưới thì nó lại là chiếc xe màu xanh. Thì cái thiết kế của nó là như vậy rồi thì đành phải chịu thôi các bạn. Cho nên rất là dễ lẫn lộn đó. Và bản thân tôi cũng không có nhớ nổi luôn, màu sắc nó hơi bị tùm lum á. Và các bạn để ý nè, nó sẽ có những cái khe như thế này, và nó sẽ khớp với những cái cánh ở phía đuôi của máy bay trực thăng. Nhưng các bạn lưu ý nhé, vì cái phần cánh của máy bay đuôi trực thăng nè, nó là bằng nhựa và nó có cái khớp xoay,
Nếu như chúng ta để mà bị chực rơ đó và chúng ta đẩy vào không để ý thì nó sẽ bị gãy mấy cái cánh này các bạn nhé. Mấy cái cánh này nó rất là nhỏ. Nếu như Bandai làm mấy cái cánh này bằng kim loại thì nó sẽ an toàn hơn, nhưng mà cũng khó các bạn à, vì các cánh nó bằng kim loại thì nó phải sơn màu sơn đỏ lên thì nó sẽ dễ bị va chạm chày, nó sẽ bị xước cái lớp sơn đó ra. Ồ thì cũng bó tay rồi. Còn bằng nhựa thì nó dễ gãy quá các bạn, cẩn thận nhé. Chúng ta sẽ canh nè, 1, 2, 3 sẽ khớp với 3 cái cánh của nó. Đó, kịch như thế là xong. Và tiếp đến cái phần tay này cũng như thế thôi. Chúng ta sẽ để vào, để đúng cái chiều của mấy cái cánh là được. Cẩn thận nhé. Thiệt luôn á, tôi rất là sợ mấy cái phần lắp ráp như thế này. Đẩy vào, rồi như thế là xong. Và cái phần trụ này nè các bạn, chúng ta sẽ thu gọn nó lại nhé. Các bạn xem nè, bóp lại, Bandai cực kỳ chi tiết luôn. Thấy không, xếp lại nó sẽ gọn lại hơn rất là nhiều. Và tương tự bên đây cũng như vậy, ta sẽ bóp nó lại. Rồi, ok. Và bây giờ tôi sẽ gắn cái chiếc máy bay này vào thôi. Và cũng như thế, nó sẽ có 2 cái ngàm nè, nó sẽ kẹp vào đây. Và 2 cái chốt này sẽ cố định ở đây. Chúng ta để vào. Và cái chốt của nó cũng thấy nó khá là, nó nhỏ quá đó các bạn. Chúng ta có cảm giác là dễ sợ. Và rồi thì 2 cái phần cánh này các bạn, nó sẽ có cái khớp. Chúng ta sẽ bẻ cho nó bám sát vào cái thân người. Bây giờ tôi sẽ để cho các bạn xem nhé. Đây, rõ ràng thấy không, cái cánh của nó không có sát vào thân người. Nó sẽ có một cái khớp nè, xếp vào. Quá sức là tuyệt vời luôn các bạn. Mở ra như thế. Rồi, như thế là đã tạo mỏng rồi. Và tiếp đến là cái đầu của nó, ta sẽ mở ra. Và Bandai cực kỳ hay ở chỗ này các bạn nhé. Nó chi tiết rất là tinh tế luôn. Nó sẽ có cái nắp nè các bạn. Và khi mà chúng ta mở cái nắp ra thì cái đầu ở bên trong nó có cái lò xo, nó sẽ đẩy cái mặt ra bên ngoài. Chứ không thì cái mặt nó sẽ nằm sâu vào bên trong, nó sẽ không đẹp đó các bạn. Nè, các bạn để ý nhé, chắc là khó thấy đây. Mở cái nắp ra thì một bên đây vẫn còn, thì các bạn thấy cái mặt của nó vẫn nằm sâu bên trong phải không? Và bây giờ tôi sẽ mở bên đây ra thì cái mặt của nó sẽ nhô ra ngoài nè. Chúng ta sẽ thấy cái mặt của nó rõ ràng hơn. Và tiếp đến là chúng ta chỉ việc xoay chiều lại thôi. Nè các bạn, cái bàn tay của nó nè, chúng ta xoay lại và co lên. Các bạn để ý nhé, cái phần bàn tay của nó cũng có mở ra cái ngón tay như thế này. Nó là một mảnh luôn, một mảnh gồm 4 ngón tay. Mở ra và xếp vào cả 2 bên luôn nhé các bạn. Và như thế là cơ bản xong rồi đó các bạn. Cơ bản là xong, tôi nói cơ bản là xong thôi nhé. Và các bạn biết không, ở trong thời gian vừa qua đó, có nhiều mẫu sản phẩm khi tôi review, có nhiều chi tiết rời mà tôi không chê. Nhưng có những mẫu sản phẩm khi lắp ráp và khi hoàn thành có nhiều chi tiết rời thì tôi lại chê rất là nhiều. Và vì sao có con tôi không chê và có con tôi lại chê? Cũng có nhiều bạn thắc mắc lắm. Nhưng hôm nay đây tôi sẽ nói rõ luôn với các bạn rằng như thế nào. Chẳng hạn như con này, khi chúng ta đã lắp ráp xong rồi, chúng ta không có chi tiết rời nào cả phải không? Như thế là nó cũng đã đẹp rồi. Nhưng nếu chúng ta dùng chi tiết rời để nó đẹp hơn thì nó sẽ là tuyệt vời hơn rất là nhiều. Thì khi mà chúng ta lắp ráp không cần phải dùng chi tiết để thay thế thì đó là những cái chi tiết chủ động. Chúng ta có thể không thay thì nó vẫn là ok, nó vẫn hoàn thành được mẫu sản phẩm. Nhưng có những mẫu sản phẩm chúng ta bắt buộc phải dùng những chi tiết đó để ráp vào, thì đó là những chi tiết rời bị động. Chúng ta buộc phải dùng để mà hoàn thành cái mẫu sản phẩm. Do đó tôi chê là như vậy đó các bạn. Còn cái mẫu sản phẩm này tôi không thể nào chê vào đâu được. Các bạn thấy đó, trong quá trình tôi thao tác, tôi không hề dùng cái chi tiết rời nào cả mà nó vẫn đẹp như thế này. Và bây giờ tôi sẽ bắt đầu dùng những chi tiết rời để gắn vào để cho mẫu sản phẩm của chúng ta đẹp hơn các bạn nhé. Chẳng hạn như mấy cái cây anten này, chúng ta để thì vẫn được, nó không có ảnh hưởng gì cả. Nhưng chúng ta để như thế thì nó lại không được đẹp và không được chính xác. Vì ở trong anime đó các bạn, khi mà nó ráp thành robot thì những cái anten này nó sẽ thu xếp vào. Nhưng đó là anime, nó là hình vẽ, nó muốn vẽ như thế nào cũng được. Còn đồ chơi của chúng ta thì không thể nào giấu cái phần anten này vào bên trong được các bạn. Nó rất là phi lý và những cái phần anten rất là nhỏ để có thể thiết kế cái khớp gặp lại. Cho nên chúng ta có thể tháo ra, để vẫn được nhé, nhưng mà tháo ra thì nó sẽ chuẩn hơn. Nè, tháo ra và chúng ta sẽ gắn vào cái bay tôi đã giới thiệu đó, gắn vào đó. Và cái phần này nè, ta sẽ đậy lại, nó sẽ thụt vào bên trong, thấy không? Thì tương tự bên đây cũng như thế. Chúng ta để vẫn được, nhưng mà chúng ta tháo ra thì nó sẽ chuẩn xác hơn. Tháo ra và nó có cái chốt, ta sẽ bấm vào, nó sẽ trượt vào bên trong.
Và cái phần tay này thì nó cũng rất là ok rồi phải không? Từ cái phần mũi xe nó thành cái phần bàn tay. Nhìn thì cũng ổn rồi, nhưng mà nó sẽ cũng không được đẹp cho lắm. Và bằng cách là chúng ta dùng chi tiết rời thì nó sẽ đẹp hơn. Đây, cái bàn tay rời nè các bạn. Cái nắm tay, chúng ta sẽ tháo nó ra. Tháo nó ra. Và các bạn thấy nè, cái phần khớp cổ tay của nó, tôi không hiểu tại sao ở đây nó lại là bằng nhựa các bạn. Tháo ra tháo vào nó bằng nhựa, nó chịu cái lực của chúng ta khi giật ra đó các bạn, mà nó lại chơi bằng nhựa như thế này. Đáng lý ra phải bằng kim loại, vì có cái khớp ở kim loại ở đây thì nó cũng không có nặng lắm đâu. Chừng nào nó làm nguyên một cái miếng giáp ở đây bằng kim loại thì nó mới nặng, còn cái khớp nhỏ xíu thì đâu có nặng, mà nó lại chơi bằng nhựa, cho nên khi tháo ra tháo vào thì nó cũng rất là khó khăn đó các bạn, rất là sợ, dễ gãy. Nè, gắn vào. Đó, thấy không? Và các bạn thấy, khi mà chúng ta không dùng cái chi tiết rời thì nó vẫn đẹp, vẫn ổn và vẫn ráp được chứ không phải là không. Còn khi chúng ta gắn cái bàn tay rời vào thì nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều, nó sẽ ra dáng là cái bàn tay người hơn. Đấy, và tiếp tục thay thôi. Tháo ra. Wow, đấy, thấy chưa? Và mẫu sản phẩm này quá tuyệt vời khi lắp ráp quá nhiều chốt để ráp quá nhiều hình dạng và quá nhiều phần kết hợp với nhau mà không dùng tới chi tiết rời, quá sức là tuyệt vời. Và nếu dùng chi tiết rời thì nó sẽ đẹp hơn nữa, thì cũng quá sức là tuyệt vời. Bây giờ tôi sẽ thể hiện cái biên độ cử động của nó, các bạn hãy xem cùng tôi nhé. Trước tiên hết là cái phần khớp đầu của nó. Đây, ta có thể xoay trái phải thoải mái, nhưng chỉ xoay thôi các bạn, chứ chúng ta không thể nào bẻ nó lên được vì cái cơ chế của nó chỉ là như vậy thôi. Và tiếp đến là cái phần khớp tay của nó, hai tay như nhau, tôi chỉ làm một bên thôi nhé. Xoay tròn thoải mái và bẻ ra được như đây. Các bạn lưu ý nhé, khi chúng ta thao tác thì chúng ta để ý hai cái phần chong chóng này, vì nó thiết kế để có thể tháo ra được, cho nên nó làm chỉ là vừa thôi các bạn, chứ nó không có dính cứng ngắc được, cho nên nó dễ bị bung rớt ra lắm, các bạn cẩn thận. Đây, dang ra được như đây thôi và bẻ lại nhé, khá là cứng đó các bạn. Và tiếp đến là cái cẳng tay của nó, có thể xoay tròn như thế này và co lên được chỉ như đây thôi các bạn, không được hơn nữa. Và tiếp đến là cái bàn tay của nó, xoay tròn là ok rồi. Và nó có thêm một cái khớp nữa để chúng ta bẻ gập cái tay như thế này. Rồi, đó là phần tay. Bên cạnh đó, Bandai còn tăng cường thêm một cái khớp kết nối giữa cái tay và cái thân để giúp cho cái biên độ cử động của cánh tay được nhiều hơn, rộng hơn. Đây, tôi thể hiện cho các bạn xem. Chỗ này nè. Đó, chúng ta bẻ ra thì cái biên độ hoạt động của cánh tay nó sẽ rộng hơn, nhưng cũng chỉ được một giới hạn nào đó thôi các bạn à. Còn cái phần người của nó thì chúng ta có thể co được. Đây các bạn, nó có khớp co nhưng mà nó hơi bị cứng một chút. Và nó có thể xoay. Đấy, thấy không? Xoay. Và tiếp đến là phần khớp chân của nó. Các bạn biết đó, ở cái mẫu này là cái phiên bản ngày xưa tôi có thì nó không thể nào đá chân lên được, nó ráp ra thì hai chân nó đứng đơ thôi. Nhưng bây giờ Bandai nó đã quá hay, nó đã thiết kế lại, nó đã cải tạo lại hết để có thể co gập duỗi chân luôn. Và tôi sẽ thể hiện cho các bạn xem nhé. Ngày xưa thì cái này nó là một khối, nhưng bây giờ nó đã chuyển lại thành cái phần giáp hông. Nè, tôi sẽ mở lên cho các bạn xem nhé. Mở lên và cái phần giáp hông mở lên. Đây các bạn thấy không? Nó kết nối nè. Và bây giờ tôi sẽ cho nó đá chân lên nhé. Đấy, tuyệt vời chưa? Và cái chân nó hơi bị nặng cho nên nó không giữ được cái vị trí, nhưng mà cái khớp của nó cứng các bạn, chứ không có lỏng lẻo như Daijujin. Rồi, đã là vậy. Và tẹt ra. Wow, tuyệt vời. Cái chân nó nặng lắm các bạn, cho nên nó không giữ được vị trí, cũng phải thông cảm thôi. Và tiếp đến là cái phần khớp gối của nó. Đây, khớp gối nè, ta bẻ nhé. Nó sẽ có một cái khớp ở ngay đây. Bẻ được 90 độ như thế này. Và chỉ được như vậy thôi các bạn. Nó sẽ có khớp bên răng bẻ rất là tuyệt. Nhưng nó cũng không chịu được lực của cái trọng lượng của cái chân nó bằng kim loại như thế này. Tiếp đến, ta có thể xoay như thế này, thoải mái. Còn cái phần khớp cổ chân của nó này các bạn, bình thường thì nó chỉ là như thế thôi, nhưng chúng ta có thể trượt ra được đó các bạn. Đây, trượt ra thêm một khớp. Các bạn thấy nè, bên đây tôi đã trượt nè, và bên đây tôi không trượt nè. Và khi đã trượt ra, nó sẽ có một cái khớp thì chúng ta có thể bẻ cái bàn chân như thế này. Cẩn thận thôi các bạn nhé, vì die cast được sơn
nó mà bị chóc chày thì rất là uổng đó các bạn, nó sẽ không được đẹp nữa. Đấy, khớp chân của nó là như vậy và có thể xoay vặn vẽ thoải mái, thấy không? Và đậy lại nếu như chúng ta không cần dùng tới. Và đó là tất cả những khớp có ở trên một sản phẩm này. Và đối với tôi đó, thì một cái con robot hợp thể thì tôi vẫn quan trọng nhất là cái khả năng lắp ráp của nó. Nó lắp ráp làm sao để không dùng chi tiết rời nhiều là được rồi. Còn lại thì về cái phần khớp của nó thì như là thêm thắt vào để cho nó sinh động hơn thôi. Có thì cũng được, không có thì cũng không sao cả các bạn. Và đó là tất cả những khớp có trên một sản phẩm này nhé. Tiếp đến thì tôi sẽ giới thiệu về những cái chi tiết phụ tùng của nó kèm theo. Đây là hai cái cánh của hai chiếc máy bay trực thăng. Và khi ở dạng riêng lẻ nó sẽ to như thế này để nó cân đối này đẹp hơn. Còn khi hợp thể lại thành Dairugger thì nó to thì nó bị choáng chỗ quá, cho nên nó có một cái chi tiết là cái cánh nhỏ thế vào. Bên cạnh là cái cánh máy bay trực thăng, nó còn là vũ khí đó các bạn. Và với cái ba cánh như thế này nè, nó gọi là Killer A, kiểu như là Style A vậy đó. Còn hai cánh gọi là Killer B, và nó cầm ở trên tay đó các bạn, và nó búng ra. Bây giờ tôi sẽ cho nó cầm trên tay các bạn nhé. Đây là cái bàn tay để cầm cái dạng này. Tôi sẽ để vào cho các bạn xem nhé. Tay màu đỏ nè. Đầu để vào. Nó sẽ có một cái chốt đó các bạn. Và ta chỉ việc để vào thôi. Nè, để vào như thế này. Và có một cái chốt nè, ta sẽ gài ghim vào. Đấy, nó cầm để mà nó phóng ra. Và khi nó phóng cái chong chóng này bay ra nè, thì ở trong anime nó vẽ mà, thì nó vẽ cái dạng là sẹt tia đó. Thì đây chính là cái effect của nó, sẹt ra. Và Bandai sẽ cho chúng ta 4 cái chốt này. Nó chính là cái phần kết nối cái standby với lại cái effect chong chóng đó các bạn. Tôi sẽ thao tác cho các bạn xem nhé. Đây, cái effect chong chóng bay nè, chúng ta sẽ gắn vào đây. Và cái lỗ nè, chúng ta sẽ kết nối vào cái standby. Đấy, một chút nữa các bạn coi cái phần mà tôi tạo tư thế action cho nó thì các bạn sẽ hiểu được cái ứng dụng như thế nào. Và các bạn lưu ý nhé, cái standby này là không có kèm theo cái hộp sản phẩm mà là phải mua rơi. Ok. Còn bàn tay phải màu xanh, tôi sẽ cho nó cầm thử cái này nhé. Cũng là một kiểu bàn tay đó thôi, nhưng mà nó vẫn cầm được. Đầu. Đây, để nó vào. Và nó cũng sẽ có một cái chốt đó các bạn. Hơi bị khó gắn một chút và cẩn thận nhé, dễ gãy lắm đó. Rồi, gắn vào rồi. Đó, nó cầm hai tay hai chong chóng như thế này và nó quăng ra. Ok. Và chúng ta sẽ có hai cái cây này, là cái cây giáo, cây thương, lens, và lens long là cây dài, lens short là cây ngắn. Hai cây như thế này. Và cái phần bàn tay là cái đầu xe ráp ra đó các bạn. Nó vẫn có thể cầm cây kiếm nhé, không sao cả. Và tiếp đến là chúng ta còn một phần này nữa. Cái phần này gọi là sword of ground. Nó giống như là cái cây để mà quăng cái phần mũi này ra nè các bạn. Và cái này là cái cọng dây luôn chứ không phải là bằng chi tiết bằng nhựa nhé. Dây nhưng mà có điều là giống như là cái dây, không có hiểu nó là như thế nào. Ở ngoài có lẽ nó là vải, nhưng mà ở bên trong có lẽ nó là có cọng nhôm đó các bạn, để giúp cho chúng ta uốn này nọ, nó giữ vị trí. Chứ nếu như cái cọng dây này chỉ là bằng vải thôi thì nó sẽ không giữ được vị trí đâu các bạn. Và cũng cho nó cầm trên tay thôi, trượt vào thôi các bạn, không có vấn đề gì cả. Và một phần nữa là chúng ta có một cái vũ khí nằm ở trên người của con Dairugger. Bên cạnh là hai cái chong chóng trên cái trực thăng. Và bây giờ tôi sẽ lấy ra cho các bạn xem nhé. Đó chính là cái phần này nè. Và chúng ta sẽ tháo cái chi tiết này ra. Và Bandai có cho chúng ta thêm một cái chi tiết rời nè các bạn. Chi tiết rời nó cũng xem nhau thôi, nhưng mà để đạt cái yếu tố thẩm mỹ đó các bạn, thì ở đây nó là một cái dãy màu đen liền mạch, nó không có cái lỗ để chúng ta ghim đồ vào. Còn ở đây là có, và có cái chốt để gắn vào bàn tay. Còn ở đây là nó chỉ là một cái chi tiết nằm ở trong chiếc máy bay đó, và nó có cái càng bánh xe thôi các bạn. Bandai làm rất kỹ nhé. Và khi chúng ta đã tháo nó ra rồi thì nó sẽ bị hỏng như thế này, nó sẽ kém thẩm mỹ. Đấy các bạn thấy không? Nó sẽ kém thẩm mỹ. Và Bandai cho chúng ta thêm một cái chi tiết nữa để chúng ta có thể gắn vào. Thì đây cũng là một dạng chi tiết chủ động nè. Nếu như chúng ta không gắn vào cũng không sao cả các bạn. Còn gắn vào nó sẽ đẹp hơn. Đó là như vậy. Và chúng ta gắn vào đây. Cái đầu của nó sẽ liền mạch hơn. Và chúng ta sẽ để qua một bên các bạn nhé. Còn hai cái chi tiết này
Đây là chi tiết rời phải không? Và đây là chi tiết tôi lấy ra từ cái chiếc máy bay nè. Ta sẽ bỏ qua một bên nhé. Nó có một cái lỗ nè, chúng ta sẽ gắn cái pin vào. Hiệu ứng nó cầm, nó chém ra đó các bạn. Gắn vào, khá là cứng. Và cái pin của nó cũng có sơn ánh bạc đó các bạn, rất là đẹp. Và có cái chốt nè, thì chúng ta sẽ gắn vào cái bàn tay của nó. Đây là cái bàn tay cầm cái phần này. Nó sẽ có cái khe nè, khe bên trong và chúng ta để vào, trượt vào. Đó, các bạn thấy không? Đồ chơi trang bị tận răng luôn. Quá sức nhiều đồ chơi. Ok thôi, bây giờ tôi sẽ tạo một vài tư thế action cho nó. Các bạn hãy xem cùng tôi nhé. Các bạn thấy loạt hình ảnh action của nó như thế nào? Tuy tôi nói rằng nó có bị giới hạn một chút, nhưng mà khi bô thế này nọ thì cũng rất là ok phải không các bạn? Nó rất là đa dạng, tạo được các tư thế cầm vũ khí này nọ các kiểu, giang chân, xoạc chân, giơ tay, chém kiếm này nọ các kiểu. Nói chung là làm thì cũng rất là ok. Mặc dù rằng tôi vẫn giữ nguyên quan điểm của tôi là cái phần khớp action của nó hơi bị giới hạn. Đó là về cái khớp action. Còn về độ chặt chẽ của khớp đó các bạn, bây giờ tôi cầm lên cho các bạn xem nhé. Đây, với một cái chân là nó nặng như vậy nè, và khi chúng ta dang ra như vậy, chúng ta cầm lên mà nó vẫn giữ vị trí được hai cái chân, thì đó cũng rất là tuyệt vời đó các bạn. Không biết sau này khi tôi vụt bẻ nhiều nó có bị lỏng hay không, nhưng riêng trong cái quá trình thao tác hồi nãy, lúc mà tôi tạo các tư thế action đó, các bạn thấy tôi tẹt chân nó ra cũng hơi bị nhiều và co vào gặp lại này nọ các kiểu, và bây giờ cầm lên nó vẫn là cứng cáp các bạn. Và một phần nữa, cái này chỉ là cái nghi vấn của tôi thôi nha các bạn. Đối với những mẫu sản phẩm nào nó không được hot cho lắm, hoặc là Bandai không nắm chắc được rằng sẽ là bán chạy đó, thì có vẻ như nó sẽ đầu tư, nó sẽ làm cho tốt hơn, nó sẽ cho nhiều độ hơn. Còn với những mẫu sản phẩm như là thương hiệu lớn này nọ các kiểu, thì nó làm có vẻ như là ẩu tả hơn. Ví dụ, đó chính là Sword of Chogokin Daijujin. Các bạn thấy đó, về cái form dáng này nọ thì Daijujin rất là đẹp, nhưng mà chi tiết đồ chơi này nọ tặng kèm á, nó rất là ít các bạn, nó không có cái gì cả. Và bên cạnh đó thì phần khớp khiết của Daijujin làm nó khá là tệ, thật sự là như vậy. Nó đẹp nhưng mà khớp của nó tệ quá, khi chúng ta cầm nó lên là hai chân của nó sẽ hạ xuống liền luôn. Đó là lý do tại sao mà tôi nghĩ như vậy. Những cái mẫu sản phẩm mà thuộc về thương hiệu lớn thì Bandai làm có vẻ là ẩu. Còn những sản phẩm không nắm chắc được phần thắng lợi như là Golden Voltron hay là cái con Dairugger này, thì nó tập trung nó đầu tư phát triển rất là tốt các bạn. Đó là cái cách mà tôi cảm nhận là như vậy. Còn đúng hay sai thì không biết. Quay trở lại với con này thì các bạn thấy quá đẹp luôn phải không? Tuyệt vời, form dáng cực kỳ đẹp luôn, không thể nào chê vào đâu được. Và nó có những cái khóa khớp cũng rất là hay, nhưng mà nó hay là nó giữ chặt được vị trí của các phần với nhau. Nhưng khi chúng ta tháo ra thì chúng ta phải nên nhớ là bấm nút và giật ra các bạn nhé. Thì nó có vài cái chi tiết khóa khớp như là cái phần người của nó và phần khớp gối của nó. Nhưng ở cái phần kết nối giữa cái phần hông nè với cái phần đùi nè các bạn, là chỗ này nè, thì nó không có chi tiết khóa các bạn à. Và chỗ đó thì tôi hơi bị tiếc một chút. Nếu như nó có cái nút bấm, chẳng hạn như cái chi tiết này đi, chúng ta bấm vào thì hai cái nhánh vòng tròn ở bên trong á, nó bung ra để nó trượt cái chân ra, thì nó sẽ hay hơn. Nó sẽ hay hơn là chúng ta cầm tháo giật ra. Vì cái chốt
của nó là bằng kim loại mà cái vòng tròn nó giữ lại thì nó là bằng nhựa các bạn. Chúng ta giật nhiều quá, chúng ta thao tác thường xuyên thì tôi nghĩ rằng cái vòng tròn của nó sẽ dễ bị phá, lờn hoặc là gãy luôn các bạn à. Đó là điều tôi sợ nhất đối với mẫu sản phẩm này. Còn nếu như chúng ta mua về chỉ ráp một lần, vài lần để trải nghiệm rồi chúng ta để chân luôn thì không còn là vấn đề gì cả. Còn nếu như ai mà vọc vẽ nhiều quá, tháo giật nhiều quá thì tôi sợ rằng cái khớp này nó sẽ dễ bị hư. Còn không thì nó cho chúng ta hai cái lá vòng tròn đó, nó cho chúng ta bằng kim loại luôn thì chúng ta sẽ đỡ sợ hơn. Kim loại nó đụng chạm với kim loại thì nó cũng đỡ hơn là kim loại đụng với nhựa. Nó sẽ phá banh nhựa rất là ghê đó các bạn. Và các bạn thấy quá sức là tuyệt vời. Và cầm trên tay đó các bạn, Sawup Chogokin. Chogokin là siêu hợp kim mà, nó có kim loại. Cầm trên tay nó khá là nặng. Và tôi đã thử so sánh với lại Goleon rồi. Và tôi thấy rằng cái con Goleon vẫn nặng hơn con này. Mặc dù con này nặng nhưng mà vẫn nặng không bằng các bạn. Không hiểu sao luôn. Và một điểm tôi hài lòng nữa đó chính là trong cái quá trình thao tác lắp ráp, như là 15 cỗ máy ráp thành 3 cỗ máy trung gian, rồi nó ráp thành một con này. Và nó hoàn toàn không dùng chi tiết thay thế, tức là nó không ép buộc chúng ta phải dùng chi tiết. Và nếu như chúng ta ráp xong rồi và chúng ta muốn nó đẹp hơn, muốn nó chuẩn hơn thì chúng ta mới dùng cái chi tiết thay thế đó, hoặc là chúng ta tháo ra thôi. Còn để lại hoặc là không dùng vẫn là đẹp. Cho nên về cái độ hài lòng của tôi đối với một sản phẩm này đó là tôi cho là 9 trên 10 luôn đó các bạn. Chỉ có một điểm bị khuyết là như tôi nói là ngay chỗ này thôi. Còn lại là tuyệt vời. Và nếu như các bạn thích mẫu này thì các bạn nên sở hữu đi. Nghe lời tôi, mẫu này cực kỳ tuyệt vời. Clip đến đây là kết thúc các bạn nhé. Nếu các bạn có ý kiến gì về mẫu sản phẩm này thì hãy comment chia sẻ ở bên dưới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các clip sau.